Khi anh em mà gặp một cái tủ lạnh Panasonic đời mono nhưng mà nó xài qua bo điện tử nha mọi người, thì với trường hợp hôm nay tủ này là hiện tại giờ là đèn vẫn sáng, quạt vẫn chạy nha mọi người, nhưng mà tủ block máy không chạy, thì mình phải kiểm tra phần đằng sau của tủ coi tẹt mic block máy hoặc là cái bo mạch không cắp về lock nha mọi người. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Độ Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ lạnh. Mình cũng đang đến nhà khách xem một cái tủ lạnh Panasonic đời inverter. Tủ này là khách báo là không lạnh. Rồi bây giờ mình mở ra kiểm tra cái tủ này bị cái thần như thế nào. Thì tủ này hiện tại giờ là quạt vẫn đang chạy nha mọi người, đèn vẫn sáng. Đối với dòng tủ Panasonic này thì nó là đời mono, nhưng mà nó xài qua bo điện tử với bo mạch chứ không phải là nó xài qua cái timer nha mọi người. Nếu mà một cái tủ block máy chạy thì anh em chỉ nghe cái tiếng máy nó chạy, và đồng thời là ga còn thì anh em chỉ hai bên hông tủ là thấy cái độ nóng. Nhưng mà đối với tủ này là hiện tại bên hông tủ là nguội tanh hết, chỉ có quạt và đèn sáng thôi nha, quạt chạy và đèn sáng. Rồi bây giờ mình ra sau mình kiểm tra. Rồi hiện tại bây giờ là mình tháo cái bo ra thế này nha mọi người. Cặp dòng thì hiện tại giờ là cái dòng của Ampere Lock là nó không có nha, không có, nhưng mà quạt chạy đèn sáng. Thì trước tiên bây giờ mình kiểm tra như thế này để xác định được là cái lốc máy có hư hay không, chặt mic cái đứt hay không. Thì bây giờ mình rút điện xong bắt đầu mình cắm direct luôn trực tiếp vào cái lốc nha mọi người. Rồi đây rút điện. Mình tháo cái rồi lấy thịt mic ra mọi người, đấu direct luôn, thử vào lốc máy chạy không. Rút cái này ra gắn cái dây điện vào nha mọi người. Lưu ý là cái relay này là cái dây đen nó là dây chung qua tận mic, còn dây xám là dây qua chân chạy, còn dây xanh là qua chân đề cho mọi người phải lưu ý rõ trường hợp đó, tại vì trong này nó có xài một cái tụ ngậm. Mình sẽ dùng cái tật mic relay của nó, mình đấu qua một cái dây nguồn ngồi nha mọi người, giống như thế này. Coi thì nó chạy không. Đó anh em nhìn bắt đầu là máy là chạy là dòng giờ 0.4. Rồi hai bên hông là cái cảm thấy nóng, áp lực ga đang lên. Rồi bây giờ mình rút điện, mình cắt nguồn từ lock từ bo mạch ra lại. Rồi bây giờ mình cáp lại nguyên thủy, mình thử cho mọi người xem nha. Thì ở đây anh em nhìn nè, ở đây là cái chân dây đen này chân trung nha mọi người, đi vào thật mic nè. Còn chân xám bên này á là đi vào relay là chân chạy, còn dây xanh này là dây đề ngậm nha mọi người. Rồi bây giờ mình gắm điện thử xem sao. Rồi mặc dù là anh em nghe cái tiếng relay đóng cái tạch nha, nhưng mà nguồn lock không cấp không có. Bây giờ mình thử mình đo volt cấp ra cho mọi người xem nè. Rồi bây giờ mình gắm vào một cái chân dây xám nha mọi người, chân cấp xuống relay của cái nguồn re không. Thì anh em nhìn thấy hiện tại giờ là không có nguồn cấp 220V nha mọi người. Thì mình kết luận cái này hư cái gì? Mất nguồn cấp từ bo mạch ra nha mọi người. Bây giờ mình chỉ tháo cái bo mạch này mình đem về mình kiểm tra. Hiện tại giờ là thì mình đo hai cái chân này, chân dây chung và dây xám đưa vào lốc á, thì anh em nhìn thấy không? Hiện tại đồng hồ volt không có nè, thì chứng tỏ là cái này mất nguồn từ bo mạch ra. Rồi ok. Rồi mình tháo cái gì đi mọi người.
Thì video trước á mình cũng có chia sẻ một clip mà tủ lạnh, giả sử như mà quạt không chạy, đèn không sáng, block máy không chạy thì cái cách kiểm tra như thế nào. Còn với clip ngày hôm nay thì mình chia sẻ một cách rất nhanh nha mọi người. Vì cái tủ này là hiện tại quạt chạy đèn sáng mọi người, nhưng mà khi gắm điện vào á thì anh em vẫn nghe cái tiếng rờ le nó nhập, nó kêu cái tập, nhưng mà không cấp nguồn cho block máy, quạt thì chạy. Thì ở đây mọi người nhìn thấy nó có con rờ le nè, rờ le đây là ở trên là 12V DC nha mọi người, 12V DC, 10A, 220V AC. Thì con rờ le này có thể là lâu ngày nó bị ten, bị sét, nó bị rỉ ten trong này, là như khi mà rờ le nó nhập lại mặt vít nó không ăn, từ một chân của rờ le này nó cấp xuống một chân lóc nha mọi người, chân ra block máy nha. Rồi cách kiểm tra nhanh lắm. Bây giờ mình xả con rờ le này ra, mình cậy để mình coi thử mình có làm được, sửa được hay không. Nếu không sửa được thì mình thay con rờ le khác nha. Vì đối với rờ le khác á, thì anh em chỉ cần tìm một cái rờ le của cái bao mạch Samsung LG gì á, anh em độ vào cũng được. Tại vì cái con rờ le của bo Samsung LG á, thì nó to xíu, nhưng mà anh em độ chân vào, ráp vào mọi người là ok. Vì cái rờ le này thì nói chung cũng khó tìm. Rồi bây giờ mình chỉ xả cái mẫu hàng này ra, rồi mình cậy cái rờ le mình kiểm tra thử như thế nào, quay cho anh em xem luôn. Rồi bây giờ mình xả cái rờ le nha mọi người. Có nhiều anh em hỏi tại sao anh không dùng cái ống hút chì, nhưng mà mình dùng cái mẫu hàng mình xả gì nó quen nha. Mình cũng vẫn có cái đồ hút chì, nhưng mà làm cái này nó quen. Rồi mình xả chì xong mình rút nha mọi người. Bắt đầu mình dùng cái dao mình cậy nè, nó có khớp nè, cậy ra mình kiểm tra. Chứ cái rờ le này thì nói chung là khó có mọi người. Mình nói chung là gặp những cái trường hợp mà cái tủ lạnh mà Panasonic hư cái này, mình một là mình độ chế cái rờ le LG vào, hai là mình độ như thế này, chứ còn không có thay tìm hơi căng. Cậy hai khớp đây nè, cậy ra gì nha mọi người. Rồi mình rút ra nè, thì anh em nhìn thấy cái mặt vít này nó ten nha mọi người, ten nè, anh em thấy ten không? Khi mà rờ le nó điện cấp vào rờ le 12V á, thì cái chân này là một cái chân 220, chân này cũng 220, nó cấp khi nó nhập vào nó cấp cái chân này qua xuống lóc luôn nha mọi người, lóc luôn. Thì mọi người nhìn thấy ten nè, ten thui thấy không? Bây giờ mình lấy giấy nhám mình rà cái mặt vít lại cho sạch sẽ, xong mình uốn chỉnh rờ le lại nha. Xong bắt đầu mình gấp thử coi nó cấp được hay chưa nha, coi nó nhập được hay không, cấp điện qua không. Vì cái rờ le này á, thì nó tìm nó hơi khó nha mọi người. Một là mình độ bằng cái rờ le của thằng LG, bao mạch LG Samsung, nó to mình thì độ chân lại. Còn cái này mình nếu mình cảm thấy mình rà được thì chỉnh cái mặt vít lại là được, là tốt nha. Này chẳng qua lâu ngày nó ten, nó không rỗ mặt vít, nó không có ăn điện thôi. Anh em có làm y như mình nè. Trời nó bắt đầu cũng vào hè, cho nên như là thời tiết nóng quá nóng. Bây giờ nó bắt đầu mình chà cho nó sạch sẽ. Chà sáng một ít lại. Rồi sáng rồi nha, ok nha mọi người. Dầu huyết trong sáng nè. Khi điện 12V cắt vào đây thì nó sẽ hút cái này lại nè, đóng nguồn qua chân 220 nè. Rồi bắt đầu mình ráp mình thử lại nha mọi người. Rồi bây giờ mình để trống, nhưng mình ráp mình thử coi nó đá không nha mọi người, đá nó qua điện nha, rồi mình mới ấy lại để thử xem luôn.
nó trống luôn. Mình chỉ chấm sơ này thôi, mình ráp ra, còn quấn keo lại nó dễ. Rồi trống gì nha mọi người. Rồi để gì đi. Rồi bây giờ mình kết nối điện thử nha mọi người. Đó, mình cắm sóc nguồn vào nè, coi anh em coi thử cái relay nó nhập nha, nó nhập rồi mình đo điện cho quen nha. Rồi mọi người nhìn thấy relay nó nhập không? Đây relay nhập nè mọi người, nhập kít rồi nè. Bây giờ mình kết nối qua bóng đèn mình coi thử nó có sáng hay không nha, để mình rút điện ra mình kết nối bóng đèn có sáng không, mình thử mình biết. Giờ mình kết nối nha mọi người. Rồi relay đá rồi đó. Đây là cái bóng, này là cái cấp cái nguồn xuống lốc này nha mọi người. Rồi cái chân đây chân lốc nè, đây chân lốc nha mọi người. Rồi anh em nhìn thấy sáng chưa? Đó, hiện tại là sáng rồi nè, thì chứng tỏ ra cái relay lâu ngày nó bị ten mặt vít nha mọi người, thành nữ nó không cấp nguồn xuống lốc được. Thì cái phương pháp của mình là mình chỉ cắt cái relay ra, mình độ, mình làm lại cho mình không có thay relay mới nha mọi người. Còn nếu sử nhưng mà cái relay này mà mình nó bị gãy mặt vít trong này thì anh em đi kiếm relay của thằng Euriboy xong rồi anh em ráp vô thôi. Còn này là ok nè, đó thấy anh em thấy tốt chưa? Sáng này nha mọi người, có nghĩa là từ cái chân này nó cấp qua cái chân này, từ đây cái đây là chân relay nó gấp ra nha mọi người, có nguồn nè. Rồi mình rút điện nó nhẹ relay nè, nhẹ mặt vít nè. Đó anh em thấy nhẹ là thấy chưa? Rồi giờ mình chỉ đi ráp lại cái tủ lạnh thôi. Rồi bây giờ bắt đầu mình ráp lại nha mọi người. Chỗ cái relay này là mình dùng cái băng keo đen nhựa nè, băng keo đen á, mình quấn lại với chấm hai cái đầu là ngay chỗ cây nhựa lại cho nó dính khỏi bụi bặm vào mọi người. Đấy, cho khi nãy mình cậy nó bể cái nắp này thì mình dán băng keo lại gì nè, chấm vừa lại. Rồi đầu tiên mình ráp thử cho anh em xem. Rồi sau khi mình ráp cắm điện vào thì anh em nghe tiếng block mày chạy nha mọi người. Giờ mình cặp dòng thử cho anh em xem nè. Cái điện cái nguồn cấp cho lốc đó. Tay quay hết để mình lấy xong mình cặp cho anh em xem. Đây dòng là hiện tại vậy là 0.7 gần 0.8 be nha mọi người, là ok nha mọi người, đúng rồi đó. Rồi mình sẽ đo cái nguồn ra 220 luôn cho mọi người xem nha. Dòng hiện tại 0.8 be này mọi người. Rồi mình cặp dòng vào đây mọi người, cặp vào cái nguồn cấp xuống lốc này là hiện tại là 220V nha mọi người, 224V là giống như 220V nè, ok. Máy chạy bắt đầu là nóng rồi đó. Rồi bây giờ mình chỉ ráp lại xong rồi mình hướng dẫn cho cái chi tiết mà cách mà chỉnh ngăn đông và ngăn mát cho anh phù hợp với tủ nha mọi người. Rồi sau khi tủ đã chạy lạnh nha mọi người, thì cách chia sẻ của mình để mà biết chỉnh ngăn đông và ngăn mát cho phù hợp nè. Đối với dòng tủ có nhiều loại thì nhà sản xuất người ta làm cái vô liên vặn, nhưng mà dòng Panasonic này là dùng cái cần gạt mọi người. Cái đây là cái khung cửa sổ để chỉnh cái độ đông độ mát xuống ngăn đông. Thì nếu mà bên này là chữ gạt qua trái thì đóng nhiều, mở hơi lạnh xuống ngăn mát nhiều, mà gạt qua bên phải là đóng hơi lạnh xuống buồng mát mọi người. Thì anh em muốn để trung bình giữa hoặc là đưa qua hơi lạnh xuống dưới mát nhiều là tùy theo cái mình cách sử dụng. Còn bây giờ là chỉnh cái độ ngăn đông toàn diện cái tủ nha mọi người. Ngăn đông toàn diện cái tủ thì anh em chỉnh sao? Thì chỉnh cái đây là vô liên của nó nè. Thì số 1, số 2, số 3. Thì số 3 là số lớn nhất nha mọi người. Thì nếu mà anh em mà giả sử như mà để vào số 1 á, vị trí số 1 thì số nhỏ, số 2 là số trung bình, số 3 là số maximum á, thì mình để số trung bình thôi là cách phù hợp với cái tủ. Còn anh em muốn biết cái độ mát thì anh em bấm vào cái nút này,
thì đèn nó tắt, đồng thời là rờ cái lỗ gió nè, thì cái hơi gió ra là đúng nha, mình chỉnh là độ đúng nha. Thì tủ bây giờ là cũng hoạt động tốt rồi. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm lên một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người và các bạn.